Em xin chào tất cả mọi người. Mời mọi người vào ngắm hoa lan. Đây hoa lan hồ điệp nhá. Phát tài này. Những cái kia này được chậu này là mới trồng nhá. Mới trồng này. Chậu này đang ngồng. Và những cái ngồng này vẫn nở vào những dịp Tết nhá mọi người nhá. Những ngồng hoa của nó này. Đây nữa này. Những cái ngồng này thì từ giờ đến Tết khoảng tầm còn gần 4 tháng nữa. Vẫn kịp nhá. Từ khi có ngồng đến khi nở hoa là nó dao động cái hồ điệp này từ 3 tháng. Trên 3 tháng một tí nhá là nó sẽ nở nhá. Mà cái hồ điệp này hoa của nó rất bền nhá. Nào chăm sóc tốt thì chơi đến 2-3 tháng nhá, hoa rất chi là bền. Nói chung là hồ điệp mà bây giờ đang có ngồng này thì đủ chơi Tết nhá. Chậu này chắc là phải sang năm rồi. Chưa nhúng ngồng. Đấy. Lan hồ điệp. Hoa thì chúng ta có thể thay giá thể hoặc sang chậu được không? Thì video ngày hôm nay em xin chia sẻ là hoàn toàn được nhá. Chậu hồ điệp chúng ta khi mua về đấy mà chúng ta muốn sang chậu trồng vào giá thể mới như thế này thì chúng ta hoàn toàn có thể được nhá. Nó rất đơn giản thôi mọi người ạ. Nó không khó như mọi người nghĩ đâu. Đây là những cái chậu em mới trồng đây. Chúng ta trồng làm sao chúng ta giữ ẩm cho nó được nhá. Vì cái vỏ thông này của nó không ẩm được như cái rêu cũ của nó, nhưng chúng ta chịu khó tưới ẩm vào thì rễ của nó sẽ rất nhanh ra nhé. Đấy. Đây hoàn toàn em mới sang chậu trồng hết nhá. Đây nữa này. Và đây nữa. Thì có bác hỏi là đang có ngồng hoa sang chậu được không? Thì em thưa xin trả lời ở đây. Chậu này em mới sang chậu nhá. Các bác nhìn giá thể này nó mới không? Đó. Đây có một ngồng hoa. Em vẫn sang chậu. Đó. Đây là chậu này mới sang nhá. Đây chậu này em sang cách đây được chục hôm rồi này. Đấy. Giá thể vẫn mới nhá. Nhưng mà em sang được chục hôm rồi. Đây, cây này vẫn có ngồng hoa đây. Đấy, ngồng này phát triển nhá. Trước cái ngồng này này, mọi người chú ý đây. Nó chỉ ngắn như cái ngồng này thôi này. Đấy, bây giờ nó vẫn phát triển lên đến đây rồi này. Và chậu này có 3 ngồng hoa nhá. Đấy, mọi người nhìn thấy không ạ? Đấy. Vẫn phát triển bình thường. Thật ra rất đơn giản, nó không như mọi người nghĩ là nó khó đâu. Chúng ta sang chậu hay là thay giá thể thì chúng ta cứ thoải mái đi. Chúng ta cứ dễ nào hư hỏng thì chúng ta sẽ cắt tỉa nó đi. Chúng ta sẽ trồng vào vỏ thông sạch sẽ để nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp. Chúng ta sẽ giữ ẩm tưới cho nó thì nó sẽ sống nhé. Đấy. Trừ khi cây kiếc ở vườn nhà bác hoặc giá thể nấm mốc này bị bệnh thì nó sẽ hư hỏng và nó sẽ lây nấm bệnh ra thôi. Thì nó sẽ thối, nó chết thôi. Thế còn
bình thường ra thì cây của nó rất khỏe nhé mọi người nhé. Đây này, như cây này này, lá vẫn cứng rát không có sao cả. Đấy. Hơi đốm vàng tí thôi, không có sao. Đấy, hoàn toàn là em mới trồng lại hết nhá. Đây này, lá không có hề héo đâu nhá. Lá căng cứng mọng này, không có hề nhăn héo. Đấy. Nên video này em xin làm ngắn gọn vậy thôi. Trả lời thắc mắc cho bác ấy hỏi là có thì cây đang trồng ở nhà sang chậu hoặc thay giá thể hoặc khi mới mua về. Đấy, có ngồng hoa thì chúng ta có thể thay thiếc là được không? Thì em bảo hoàn toàn có nhé. Rất đơn giản thôi mọi người ạ. Mọi người cứ mạnh dạn lên. Đấy. Chúng ta sang chậu hay thay giá thể, chúng ta cho cái giá thể cũ của nó hết đi. Và những cái rễ nào hư chúng ta sẽ tỉa cắt đi. Chúng ta cho vào những cái lại chậu mới và vỏ thông mới sạch sẽ nhé. Và giữ ẩm cho nó, tưới tắm này, để nơi thoáng mát là ok. Mọi người vào xem thấy video em hay cho em xin nút like và nút đăng ký kênh. Cảm ơn các bác rất nhiều. Video đến đây là hết nha. Em xin chào tất cả mọi người.